Ngày 10 tháng 11, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý hiện trường, làm rõ vụ tai nạn giữa xe cấp cứu và xe ben trên địa bàn xã Phạm Văn Cội. Theo thông tin ban đầu, vào trưa cùng ngày, một nam tài xế lái ô tô cứu thương lưu thông trên đường Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi. Khi đến giao lộ với đường Bùi Thị Điệt, xe cứu thương trên vượt đèn đỏ rồi xảy ra va chạm chiếc xe ben. Sau va chạm, chiếc xe ben lật ngang trên đường, phần đầu xe ben bị biến dạng và kính chắn gió bị vỡ. Gần đó là chiếc xe cứu thương cũng bị hư hỏng. Theo video do camera gần giao lộ trên ghi lại, xe cứu thương vừa vượt đèn đỏ thì chiếc xe ben tông mạnh bên hông xe. Trao đổi với phóng viên Tuổi Trẻ Online chiều cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi cho biết vụ tai nạn không có người tử vong, có tài xế bị thương. Vụ việc đang được Công an huyện Củ Chi thụ lý hồ sơ. Về thông tin xe cứu thương có chở người hay không, vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Phạm Văn Cội cho biết sẽ kiểm tra thông tin và trao đổi lại với phóng viên.